Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tang Thư Sinh Tứ Tập 29. Cõi sáng chân như, ngẫu nhân của phương Tây và bản chất tâm vô phân biệt. Sau khi mô tả sự hiển lộ của chân tâm, từ thư Tây Tạng tiếp tục sử dụng một hình ảnh rất đặc biệt. Đó là hình ảnh về một bình minh của tâm thức. Ngài viết, chân như bản thể của mọi sự vật đều mở rộng ra, sáng chói như một bầu trời không gợn mây. Không gian trong suốt như pha lê, và vàng trắng đông của chân tâm bắt đầu sáng tỏ. Đây là một trong những đoạn thường bị hiểu lầm nhiều cho nhiều người, đặc biệt các học giả phương Tây khi tiếp cận từ thư Tây Tạng. Bởi khi đọc đến những từ như ánh sáng, sáng chói, tráng đông hay tinh quang, nhiều người lập tức hình dung đến một hiện tượng vật lý. Một luồng sáng xuất hiện trước mắt, một thứ ánh sáng huyền bí, hay một dạng thi kiến siêu nhiên nào đó. Nhưng theo Đại sư Chogyam Trungpa, đó không phải là điều mà văn bản muốn nói tới. Ánh sáng. Ở đây không phải là ánh sáng vật lý, Ngài đặc biệt nhấn mạnh điểm này. Khi tú thư Tây Tạng nói đến sự sáng tỏ, không có nghĩa là người chết sẽ nhìn thấy một nguồn sáng giống như ánh mặt trời hay ánh đèn. Đó là một ngôn ngữ biểu tượng, một cách diễn tả trạng thái tâm thức. Khi hiểu ra một vấn đề, người ta nói, tôi đã sáng ra. Khi thoát khỏi sự nhầm lẫn, người ta nói, tôi đã thấy rõ. Không ai hiểu những câu nói ấy theo nghĩa vật lý. Và chữ sáng tỏ trong từ thư Tây Tạng cũng được dùng theo tinh thần như vậy. Nó chỉ trạng thái không còn bị vô minh che phủ. Vậy điều gì thực sự được hiện lộ? Theo cách giải thích của Ngài Trungpa, điều xảy ra không phải là một vật gì mới xuất hiện, mà là những lớp che phủ biến mất, giống như bầu trời vốn luôn ở đó, nhưng nhiều ngày liên tiếp bị mây đen che kín. Khi mây tan đi, bầu trời không phải mới được tạo ra, nó chỉ được hiển lộ. Khi bản ngã, tham ái, sợ hãi và vô minh dần tan rã, bản tâm vốn có bắt đầu hiển lộ. Vì thế, vàng trắng đông của chân tâm không phải là sự xuất hiện của một điều gì mới, mà là sự nhận ra điều vốn luôn hiện diện, đại diện cho trí tuệ thanh tịnh đối lập với sự tối tăm của si mê. Ngài Trungpa cho rằng một trong những khó khăn lớn nhất của người hiện đại là luôn muốn biến mọi trải nghiệm tâm linh thành đối tượng để quan sát và phân tích. Khi nghe nói đến tinh quang, họ muốn biết nó sáng bao nhiêu, có màu gì, xuất hiện ở đâu, có đo lường được hay không. Nhưng theo tinh thần của từ thư Tây Tạng, điều quan trọng không nằm ở các hiện tượng bên ngoài, mà nằm ở sự chuyển hóa của nhận thức, bởi chân tâm không phải là một vật thể. Nó không phải một đối tượng để nhìn ngắm, nó chính là nền tảng của sự nhận biết. Vì thế, càng cố biến nó thành một hiện tượng để phân tích, người ta càng dễ đi xa khỏi ý nghĩa ban đầu mà Phật Pháp muốn truyền tải. Điều mà tứ thư Tây Tạng muốn dẫn người đọc tới không phải là một trải nghiệm kỳ bí, mà là một trạng thái tâm hoàn toàn khác với đời sống thông thường. Trong đời sống hàng ngày, tâm thức luôn vận hành bằng sự phân biệt. Ta liên tục chia thế giới thành đúng và sai, được và mất, yêu và ghét, ta và người. Nhưng khi những lớp cấu trúc của bản ngã tan rã, sự phân chia ấy cũng dần mất đi sức mạnh. Chính vì vậy mà cuốn sách mô tả trạng thái này như một bầu trời trong suốt không gợn mây. Không phải vì có một cảnh tượng đẹp đẽ nào xuất hiện, mà vì những chướng ngại che phủ nhận thức đã tạm thời lắng xuống. Và đó chính là điều mà tứ thư Tây Tạng gọi là vắng trắng đông của chân tâm. Khoảnh khắc mà thực tại được thấy đúng như nó là, không còn bị bóp méo bởi sợ hãi, chấp thủ hay vô minh. Khoảng cách giữa thầy chân tâm và giác ngộ. Đến đây, một câu hỏi tự nhiên xuất hiện. Nếu chân tâm đã hiển lộ, nếu bản ngã đã tạm thời tan rã, vậy chẳng phải người đó đã giác ngộ hay sao? Từ thư Tây Tạng cho rằng mọi việc không đơn giản như vậy. Ngài phân biệt rất rõ giữa việc thấy chân tâm và giác ngộ. Thầy không đồng nghĩa với đạt được, nhận ra không đồng nghĩa với an trú được trong đó. Một người có thể thoáng nhìn thấy đỉnh núi từ rất xa, nhưng điều đó không có nghĩa là họ đã đặt chân lên đỉnh núi ấy. Theo các đại sư Tây Tạng, khoảnh khắc chân tâm hiển lộ chỉ là một cơ hội. Một cánh cửa được mở ra,
Còn có bước qua được cánh cửa ấy hay không lại là một chuyện khác. Giác ngộ không phải là một cái nhìn thoáng qua mà là một trải nghiệm sống trọn vẹn. Nó là một trạng thái an trú, không phải chỉ thấy ánh sáng, mà là sống trọn vẹn trong ánh sáng đó. Không phải chỉ nhận biết chân tâm xuất hiện, mà là hoàn toàn hòa nhập với chân tâm. Vì thế, việc chân tâm hiển lộ trong giờ phút lâm chung chưa tự động đưa một người đến giải thoát. Nó mới chỉ tạo ra điều kiện thuận lợi nhất. Còn việc nắm bắt được cơ hội ấy hay không phụ thuộc vào sự chuẩn bị từ trước. Giác ngộ đòi hỏi một công phu cao hơn vì sao đa sợ chúng sinh vàng bộc lộ. Đại sư từng viết rằng, có những chúng sinh đã trải qua vô lượng kiếp sống, đã chết đi sống lại không biết bao nhiêu lần, và cũng đã chứng kiến chân tâm hiển lộ bấy nhiêu lần, nhưng đã mấy ai biết nắm lấy cơ hội ngàn vàng này để tự cứu độ và giải thoát. Đó là bi kịch của sự không tỉnh thức. Vì nếu mọi chúng sinh đều có cơ hội tiếp xúc với chân tâm trong tiến trình cần tự, thì tại sao vòng luân hồi vẫn tiếp tục? Tại sao chúng sinh vẫn tiếp tục sinh rồi tu, tư rồi sinh? Câu trả lời của Ngài rất đơn giản. Bởi vì nhìn thấy không có nghĩa là nhận ra. Nhận ra không có nghĩa là giữ được. Và giữ được lại càng không có nghĩa là hòa nhập được. Người chưa từng rèn luyện sự tỉnh thức trong đời sống thường ngày rất khó giữ được sự sáng suốt vào thời điểm nghiệp lực đang vận hành mạnh nhất. Khi đó, các tập khí quen thuộc sẽ nhanh chóng kéo tâm thức quay trở lại quỹ đạo cũ. Giống như một người vừa tỉnh giấc trong chốc lát, rồi lại tiếp tục chìm vào giấc ngủ. Đây cũng là lý do vì sao việc tu tập phải bắt đầu từ khi còn sống. Từ thư Tây Tạng luôn nhấn mạnh việc chuẩn bị cho cái chết ngay từ lúc đang sống. Ngài không xem tu tập là công việc dành riêng cho giờ phút lâm chung. Bởi đến lúc ấy thì đã quá muộn để học một điều hoàn toàn mới. Giờ phút can tứ chỉ là thời điểm kiểm nghiệm những gì đã được chuẩn bị từ trước. Người đã quen sống trong tỉnh thức sẽ có nhiều khả năng nhận ra chân tâm hơn. Người đã quen thiền định sẽ dễ an trú trong trạng thái ấy hơn. Người đã nhiều lần quán chiếu về vô thượng sẽ ít bị hoảng loạn hơn khi cái chết thực sự xuất hiện. Nghe thầy chưa chắc. Đã chuyển hóa giáo pháp của Đức Thế Tôn đã được truyền dạy suốt hàng ngàn năm. Người được nghe rất nhiều. Người được đọc cũng rất nhiều. Nhưng người thật sự chuyển hóa được tâm mình lại quá ít ỏi. Bởi khoảng cách lớn nhất không nằm giữa vô minh và chân lý, mà nằm giữa việc biết và việc sống được với điều mình biết. Theo cách nhìn của tứ thư Tây Tạng, khoảnh khắc chân tâm hiển lộ trong giờ phút cần tự là cơ hội vô cùng quý giá. Nhưng cơ hội ấy không tự động biến thành giải thoát. Nó chỉ trở thành giải thoát đối với người đã chuẩn bị đủ tỉnh thức để nhận ra và an trú trong đó. Tai tuy nghe, mặt tuy thấy, nhưng vì lúc sống thiếu sự tỉnh thức, đến lúc chết bị nghiệp lực lôi kéo quá mạnh, con người ta không thể làm gì hơn là tiếp tục xuôi tay trôi nổi trong vòng sinh tử luân hồi. Và chính vì vậy, cuốn sách không xem cái chết là điểm kết thúc của sự tu tập. Ngược lại, cái chết chỉ là nơi bộc lộ rõ nhất kết quả của cả một đời tu tập trước đó. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.